Không đụng hàng luôn. Bao nhiêu năm rồi anh? Bán bao nhiêu năm rồi? Chỗ này là 40 mấy năm rồi. Ghê vậy? Chỗ này là 40 mấy năm. Chỗ Nguyễn Tri Phương và Hảo là 40 mấy năm. Dạ. Còn ở nhà là bán 60 mấy năm rồi. Vậy là coi như này anh được chuyện. Ăn bánh mì 4 đời luôn á. Ăn cái bà đó có cháu nội luôn rồi, cháu nội lớp 2 rồi đó. Xin chào cả nhà, Gia Phú Dân Hiệu rất vui được chào đón cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đến với VM Food Travel. Xin lỗi cả nhà, mặt hơi buồn tí xíu tại vì thật sự là sáng giờ tụi mình quá xui, đi là gần như là 3-4 quán rồi mà không có bán. Nghỉ lễ sớm quá, mới 28 mà nghỉ lễ tới chủ nhật luôn. Thì bây giờ là tới chiều thì cũng nãy cứ tưởng là bạn mình cho cái địa chỉ là 5 giờ bán, ngay về tới 6 giờ họ mới bắt đầu họ dọn ra đây để mua quay cả nhà. Ngày hôm nay chúng ta sẽ đi ăn bánh mì thịt heo muối để trải nghiệm thử xem bánh mì thịt heo muối ở đây nó như thế nào. Thì Phú đang đứng ở ngay gọi là ngay ngã tư Hòa Hảo và Nguyễn Tri Phương. Mình lấy vậy dễ ha. Số này là số 311 Nguyễn Tri Phương. Rồi, bây giờ chắc là đợi sắp xếp đồ mình vô người quay chia sẻ cả nhà. Đừng quên like, share cũng như ấn nút đăng ký nha. Cảm ơn cả nhà nhiều. Có 7-8 kg á. Trời ơi, giờ là chú xách kìa, chân lên ở trên tủ đó cả nhà. Nó mấy cục lần chú? 6 cục. 6 cục. Wow. Rồi, chú đang cắt chả trước. Đông quá. Mới vừa đẩy ra khách ồ đó. Bắt đầu bán rồi, cửa trái trước. Tháo gì? Giới thiệu với mọi người thì đây là anh Giáo, anh đang cắt thịt heo, cái này gọi là ba rọi ướp muối. 3 rọi ướp muối. 6 giờ mình bán ở đây ha anh Giáo. 5 giờ rưỡi. 5 rưỡi. Bán tới hoặc 12 rưỡi. Anh Dạ. ăn cùng sắc nước đi. Vậy còn ở cái địa Ngô chỉ Quyền 54 Ngô Quyền rồi bán 4 giờ. 4 giờ chiều. 54 Ngô Quyền nha cả nhà. Mình nếu mà muốn sớm mình có thể ghé 54 Ngô Quyền. Rồi. Cái này là mình là mình tự ướp ở nhà luôn ha anh? Ướp nhà, anh làm nè, anh là người làm nè, người đi mua thịt luôn. Dạ. Đi mua thịt là ở ngoài chợ Bình Điền mua thịt ba rọi mua cục bự không à, dạ. cục là 7-8 kg không à, 5 kg trở lên là ít nhất. Cả nhà nhìn là miếng này vừa có mỡ, có nạc. Một ổ bình thường là 25.000, 25.000, 40. Đặc biệt 40 là như là cắt thanh bự, thanh bự thanh bự là không có đụng hàng luôn á. Dạ. Có rồi cắt cái đó là không có ai bán luôn á. Không sao đâu, không rớt rồi. Là mình chỉ xe của mình làm món bánh mì này với bánh mì gì nữa? Bánh mì ba rọi ướp muối là ba rọi là món đặc biệt và đặc sản ở đây mà. Dạ. Món ba rọi đây là không đụng hàng luôn. Bao nhiêu năm rồi anh? Bán bao nhiêu năm rồi? Chỗ này là 40 mấy năm rồi. Ghê vậy?
Chỗ này là 4 mấy năm. Chỗ Nguyễn Trung Phương và Hảo là 4 mấy năm. Dạ. Còn ở nhà là bán 6 mấy năm rồi. Vậy là coi như này anh được chuyện. Ăn bánh mì 4 đời luôn á. Ăn cái bà đó có cháu nội luôn rồi, cháu nội lớp 2 rồi đó. Rồi. Út. Có biến nên phải ấy rồi. Đó. Tiếp tục. 4 đời vậy là coi như là cái này là anh được gia truyền lại ha anh? Cái này nghề của cha mẹ mà. Dạ. Ồ, bánh mì ba rọi muối gia truyền, ướp muối 4 đời. Đâu có, cái này có 2 đời, cái người ăn á 4 đời luôn. À, người ăn 4 đời. Người ăn 4 đời luôn. Người ăn cái bả đi học rồi bả đi ma bả vẫn đi ăn dạ. Rồi bả có cháu nội luôn, bả kể chứ không mình cũng dạ. ăn lúc ba anh bán rồi. Dạ, mà này mình mua lẻ thì bán sao anh? 35.000 100g thịt. 35.000 100g. Mình có nghĩ cái nào không anh? Không, chỉ có không có nghĩ Tết luôn, không có cần nghĩ đó. Ở ngoài đang bán mấy ổ thịt nguội kìa, ra coi cái đi. Đây cả nhà ơi, xe bánh mì. Đó, mấy tảng thịt bự không. Nhìn cái cục pate cũng đã ghê. Pate này mình mua ở nhà làm á chị? Nhà làm luôn. Dạ, nhà làm luôn. Ổ gì đang bán cũng là 25 hả gì? 25.000. Thịt nguội với lại cái có thịt nguội, có chả. Cái mặt cắt pate á, quay cái mặt cắt pate nhìn cũng đẹp lắm. Ok. Rồi, cả nhà đang xem mấy thịt ngoài, mình giờ đứng ở trong mình hỏi. Ủa cái này là mình là Bao rồi sao? Là mình phải như thế nào? Anh chia sẻ sơ về cái này làm được không? Tức là mình anh làm xong anh mới buộc hả hay sao? Làm đi mua về ướp xong mới luộc, nó ướp xong rồi luộc cuộn lại mới luộc. Luộc thôi chứ đâu phải là mình đâu có quay đâu cái gì. Không luộc không à? Dạ. Đó đi hấp, bây giờ cục bự quá hấp hết nổi rồi. Hấp lâu lắm. Dạ. Luộc cho nó lẹ chút. Trời ơi. Cái mâm mà tại mọi người không thấy chứ Phú đứng ở đây nè, cái mỡ nó chạy xuống cái mâm. Rồi đó. Mua hả? Mua 1 kg luôn hả? Đó, kỹ thịt coi cắt ký cân luôn. Ký 350. Hồi nãy bán có mấy ký rồi, hồi nãy thịt ở nhà đó, nãy kinh doanh thấy thịt nhiều không? Bán đó. Ta mua về chắc ăn cơm mà. Cận vô miếng thịt. Cái này dành cho những ai mà thích béo béo. Mà này mình có ăn thêm cái ly lại sốt nào không anh, hay là chỉ với nước tương thôi? Tương ơi là mặn rồi đấy, ăn mặn mới chấm chứ ăn bình thường là ngon. Ăn bình thường luôn, khỏi cần. Tại nó muối là mình nó mặn rồi, nó dạ. Ăn tại vì cái này nó mặn rồi, khỏi chấm, ăn lạc rồi. Ký hả? Ký chưa? Chưa. 2 miếng 900g rồi. Xong cái này chắc mình cũng gọi 1 ổ. Sẽ kia làm 2 ổ, 1 ổ 25 bình thường cho mọi người xem, và 1 ổ 40.000. Mỏng quá vậy. Bự quá ha. Cái này là cái phần nào của con heo vậy anh? Ba rọi. Quên ba rọi. Quên. Đâu mà có nó ba rọi mà. Quên, bị lắc não tự nhiên. Khổ ghê không? Rồi. Bây nhờ chị làm em 1 ổ 25 với 1 ổ 40. Ổ 40 là sẽ nguyên miếng luôn đúng không chị? Từ trước nha. Ổ 25. Ổ 25. Đây. Pate. Bơ. Có chả nữa. Ổ 25 là có chả. Có thịt nguội luôn. Là 25 mình bán đúng vậy đúng không chị? Đúng rồi, 25 bán đúng. Dạ, bán đúng giúp em nha. Để người ta nhiều khi ta xem người tới bán. Dạ. Nếu mà ai thích mà ăn thịt không 25 thì nói. Không thì cái ổ giờ nó sẽ vừa có thịt nguội vừa có về. Cái này là
Cẩm 25. Sắp cay lắm nha bạn. Nguy hiểm quá. Thôi mình ăn ổ 40. Đây giờ ổ 40. Ổ 40 của em đừng bỏ ớt. Đây, để cắt một con lát ra như vậy. Gì cái tảng ngày bán 7-8 tảng đâu ở trong kia nữa thì chắc cũng 10 tảng. Nó nguyên miếng nó là nhét vô ổ bánh mì 110g. Hơn 100g luôn. Thì loại này là có tặng hơn 100g. Dạ rồi để cho luôn. Hay để lật ngược ra hay để nó gì đẹp hơn? Để vậy đúng. Rồi, thêm một tí rau chụp hình là đẹp, đừng có lắp đầy là đẹp. Rồi khỏi bớt nha cô. Rồi ít rau thôi. Rồi cho muối tiêu vô. Đó. Không cần thêm gì hết, chỉ ăn vậy là ăn thôi đúng không? Ok cô. Dạ rồi. Ok, xong rồi cả nhà ơi. Thì cái ổ 25 là mọi người thấy rồi, bây giờ hiện tại đang đứng ăn bờ hũ bụi, không thể cầm ổ 25 mà mở ra được. Mình ăn là ăn ổ 40.000. Đây. Bây giờ thì Phú và Mèo xin mời cả nhà, cô chú anh chị và các bạn chúng ta thưởng thức bánh mì ba rọi muối. Cái này là thịt kẹp bánh mì. Cái này thịt kẹp bánh mì nó tràn ra luôn nè. Tràn bờ đê luôn. Mở luôn nha. Mở ra nè, đó, đơn giản là vậy thôi, không có cần phải nước tương, nước tiết gì hết. Rồi cái miếng thịt nè. Thôi tỉ vô. Đang sôi rồi bạn. Những tín đồ mà thích mở màn thì đây. Muối thì chắc là bị mặn mặn rồi. Ai khẩu vị mặn mặn và này đúng nghĩa là ai có khẩu vị mặn luôn á. Nhìn thật là hài hước. Lần đầu tiên ăn ổ bánh mì kiểu gì. Rồi cắn nha. Ôi ơi. Nó cong vòng theo cái miếng thịt luôn á nha. Nè. Nó nặng trĩu ổ bánh mì. Trời mà ổ này quên lấy tờ giấy rồi cầm nó bị mở. Trời. Ăn dạng giống như nhân mặn mặn á, mà ý là nó giống như cái dạng thịt hun khói cả nha. Béo. Wow. Công nhận mặn thiệt á. Nó mặn là nó ấy, như nãy có rắc muối tiêu không ta? Có. Một phần nó mặn vô cái muối tiêu nữa, để mình cắn cái phần không dính muối tiêu. Ba tê cũng không có quá ngậy nha. Bẻ cái phần này ăn. Cái này có ba tê. Ba tê không có bị quá ngậy mà ngán. Rồi lâu không ăn ổ bánh mì. Nhìn nó vui vui. Mỡ á, dầu ha, mỡ nè. Phải lót giấy. Bữa nay ăn thử miếng thịt. Nói chung là cái thịt này ướp muối nó mặn mặn nhẹ nhẹ thôi đấy nha. Nhưng mà rắc thêm cái muối tiêu cái vị mặn sẽ nhiều hơn, cho nên là nếu mà mình nghĩ là buộc phải rắc á. Tại nếu mà không thì cái ăn quà chung với cái bánh mì thì cái miếng thịt nó cũng sẽ không có đủ độ mặn lớn át ổ bánh mì đâu. Thêm chút muối tiêu. Nói chung là ổ bánh mì này cũng vị nó cũng đơn giản, nó chỉ là chỉ thịt và ấy thôi. Cho những ngày nếu mà theo mày có một chút tí cái nước mắm như vậy sao? Có thể nếu mà ăn với nước mắm nó sẽ ngon hơn á. Ở đây chưa thử. Quá trời là gạt xeo. Giữa đường. Rồi chua, rau nha. Chua không bị chua, nó có một chút xíu ngọt ngọt để nó chung hòa cái vị nha. Mở luôn bạn. Cái gì? Mở ra nữa rồi. Lát miếng thịt vô rồi. Chưa. Rồi còn nữa hả? Còn. Đó. Wow, trời. Nói chung là nếu mà nghĩ là mọi người mà sợ mà bị mặn á, mà cho những ai thích ăn đậm á thì
thì rắc muối tiêu, còn không á, thì chúng ta không rắc muối tiêu. Nó có vị mặn của thịt thì đòi mình về mua về nhà, nếu mà có nước mắm á, mình thử chan lên ăn thử xem. Mình nghĩ là chắc có thêm nước mắm ăn sẽ ngon, cũng ok lắm. Rồi, mình xin phép cả nhà nha. Bữa 50 á. Đây là cái ổ 25 này cả nhà. Đó, cả nhà thấy không? Cái mỡ nó thấm. Đó, ổ bánh mì. 25.000. Giờ nó bị dính vậy. Đó. Cũng nhiều. Ok. Mình ăn ổ 25 có vẻ 25 mình cũng đầy đủ á cả nhà. Rồi. Ok. Rồi ok. Cả nhà thấy ổ bánh mì ngày hôm nay như thế nào hãy để lại bình luận phía dưới nha. Riêng Phú thì Phú thấy là cái bánh mì á thì lúc đầu ăn sẽ giòn, nhưng nếu mà mọi người để mà cái nguyên miếng thịt giống như nó không có giống như ổ 25, để thì một lát một phần á, do lúc mà cắt những cái mỡ á, nó sẽ làm mềm cái ổ bánh mì đi bớt. Cho nên nếu mua thì mua ăn liền, hoặc là kêu để riêng mình về mình bỏ vô cũng được. Thì nói chung là ổ bánh mì này ăn cái vị nó cũng lạ, là nó thiên về cái vị mặn mặn hơn. Đó, béo béo mặn mặn. Ai khẩu vị của cái này thì mình đến thử nha. Còn ai thích mà ngọt hơn thì chúng ta cứ ai có nước mắm thì mình chan lên thử, và cho mình bình luận ở dưới xem cái cảm giác thử cái loại đó như thế nào nha cả nhà. Rồi, cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Thì địa điểm bán đầu tiên 4 giờ là ở 54 đường Ngô Quyền. Bắt đầu tầm 6 giờ là đẩy xe ra đây, 300 đường 1 Nguyễn Tri Phương nha cả nhà. Rồi, xin chào và hẹn gặp lại.